Xin chào 6969 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Chúc anh em có một ngày học tập làm việc vui vẻ và hiệu quả. Trong video trước chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về những động thái của nhóm Asta sau khi bắn phát súng đầu tiên tấn công vào Space. Trong khoảng thời gian ngắn ngủi thư giãn, Noel, Mimosa cùng Husquin đã rủ nhau đi gột rửa bụi trần trong khung cảnh vô cùng nóng bỏng. Cùng thời điểm đó, sau khi nhận được tin Chami biến mất, Asta đã bay thẳng đến khu rừng phấn hoa để tìm kiếm đồng đội. Trái ngược với kỳ vọng, đợi Asta trong khu rừng là một Chami đằng đằng sát khí muốn ăn tươi nuốt sống não cơ. Bên cạnh đó, cuối cùng thì thân thế của Juno cũng được tiết lộ. Đây chắc chắn là một bước ngoặt cực lớn của Black Clover trong khoảng thời gian sắp tới. Trước khi vào nội dung chính của chương 233, chúng ta hãy cùng nhau điểm qua những diễn biến nổi bật trước cuộc chiến giữa Liên minh Husk Clover và Space nhé anh em. Đầu tiên là để hoàn tất công việc chuẩn bị, Husk đã dành 6 tháng huấn luyện các pháp sư Clover. Sau 6 tháng time skip ấy, hầu hết các ma pháp kỵ sĩ Clover đều được búp cực gắt, đặc biệt là Asta. Sức mạnh mới của Asta đã được mình phân tích rất rõ trong video sức mạnh của Asta sau time skip. Anh em theo dõi để biết thêm thông tin nhé. Lưu ý thứ hai, vì dính phải lời nguyền từ Megicula, Husquin chỉ còn sống được nửa năm nữa. Điều này buộc liên minh phải đẩy nhanh tiến độ cuộc chiến. Nhận thấy điều đó nên Space cầm đầu là nhóm Hắc Tam đã bế quan tạo cản trong vòng nửa năm. Lưu ý thứ ba là trong 6 tháng time skip, Diamond đã bị xâm chiếm tới 3/4 lãnh thổ và tình hình lực lượng còn lại của Diamond vẫn chưa được công bố. Nếu còn sống chắc chắn Mars và Đức vua Diamond cũng sẽ hợp lực cùng Clover trong cuộc chiến lần này. Ok, bây giờ hãy cùng vừa thổi vừa nghe những phân tích đánh giá của Anime Wiki về chương 233 Black Clover nhé anh em. Với tựa đề là định mệnh bắt đầu lay chuyển, và quả thực định mệnh của Black Clover đã lay chuyển hoàn toàn trong chương 233. Mở đầu cuộc lay chuyển ấy là hình ảnh nghiêm túc của Chami khi hỏi Asta về bữa ăn. Trước đây chúng ta đã từng vài lần chứng kiến khuôn mặt này của Chami với câu hỏi tương tự, và điều tiếp theo xảy ra thì anh em cũng đoán được rồi đấy. Với phương châm sống không bao giờ hoãn sự sung sướng lại, đam mê ẩm thực bất chấp, Chami sẵn sàng đá đít bất cứ ai cản trở bữa ăn của mình. Lần này đến lượt Asta, Chami đã huy động một chú cừu bông khổng lồ và khởi động chế độ càn quét đồ ăn của mình. Với bông ma pháp, Chami có thể tạo và điều khiển những thực thể từ bông. Bên cạnh đó, ma pháp này còn tích hợp thần chú triệu hồi những hoạt náo viên cừu rất hữu dụng trong cuộc sống cũng như chiến đấu. Tuy nhiên lần này có vẻ năng cừu nhà ta đùa hơi lố rồi anh em ạ. Lại còn tụ tập cả đồng bọn phàm ăn đến để tấn công nữa chứ. Nếu nhiều anh em còn thắc mắc về chú pet phàm ăn của Chami thì theo quan điểm của mình, rất có thể chính dòng máu lai người lùn của Chami đã chi phối thay đổi ngoại hình lẫn thuộc tính ma pháp của cô. Khi mà mỗi lần cô nàng này bật chế độ nghiêm túc thì cơ thể lại to lên trông thấy. Sau time skip nhận thấy Chami chưa đủ mạnh, Tabata còn sáng tạo thêm cho cô nàng này kỹ năng cừu khổng lồ đi xuyên mọi thứ. Thậm chí đây dường như chưa phải là kích thước tối đa của chú cừu này. Đến thời điểm này đếm sơ sơ thôi thì phiên bản hậu time skip của team Châu Đen chơi nguyên series siêu to, với kiếm khổng lồ siêu to của Asta, cừu siêu to khổng lồ của Chami và bưởi siêu to khổng lồ của Noel. Những thứ siêu to khổng lồ ấy sẽ là phương án vô cùng hữu dụng nếu vào một ngày đẹp trời, Hắc Bộc Ngưu muốn xông thẳng vào hang ổ Space oánh cho Megicula không trượt phát nào, cũng đáng để thử phải không nào? Người đầu tiên trong nhóm 9 đoàn trưởng Clover là Real Boy Monster cũng đánh dấu sự trở lại bằng màn tỏ tình công khai đến nữ thần Chami. Trong 6 tháng qua, Real cùng Chami đã mặn nồng ăn tập cùng nhau ở Husk. Họ được một pháp sư Husk có tên là Pocho trực tiếp chỉ dạy. Dựa vào cách xưng hô thì dường như Pocho chính là một trong 4 người còn lại của nhóm ngũ linh. Ông cũng chính là người đã thông não chi thuật cho Chami tạo ra chú cừu bông khổng lồ, và pháp sư này sử dụng ma pháp hệ mộc. Chả biết dạy dỗ kiểu gì mà mới 6 tháng đồ đệ sắp thành béo phì rồi đấy. Mộc ma pháp của Pocho trông có vẻ tương tự như ma pháp hoa hồng xanh của Charlotte. Tuy nhiên về quy mô thì dường như Pocho đã phát triển khả năng của mình mạnh mẽ hơn, khi chỉ trong một khoảng thời gian ngắn ông có thể tạo ra một cái cây to ngang ngửa chú cừu của Chami. Ma pháp lại không hẳn hoi đấy, cũng không phải dạng vừa đâu anh em ạ. Tiếp theo là điều toàn thể 500 anh em mong chờ nhất, đó là cuối cùng thân thế của Juno cũng được tiết lộ. Đúng như những dự đoán trước đây của mình, Juno chính là hoàng tử của Space và cậu cũng chính là niềm hy vọng cuối cùng của quốc gia này. Với thân thế là hoàng tử Space, Juno sẽ buộc phải can thiệp sâu hơn vào trận chiến lần này, và điều đó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến câu chuyện Black Clover. Dường như Tabata đang muốn xây dựng một thế giới Black Clover thống nhất hoàn toàn. Nếu liên minh giành thắng lợi trong cuộc chiến lần này với Space, Juno sẽ là người lên nắm quyền, và rõ ràng lúc đó Black Clover sẽ gần như một thể thống nhất.
Với mối quan hệ hòa hảo của bốn nước Hurst với Rolopechica, Clover với Asta, Diamond với Mars và Space với Juno, lẽ nào Black Clover sắp đến hồi kết rồi sao? Vậy nếu Juno là hoàng tử Space thì người bạn nối khố của cậu Asta là ai? 15 năm trước khi Asta và Juno bị bỏ lại nhà thờ, hai cậu nhóc đều được ghi sẵn tên lên ngực và mang những trang phục hơi hướng hoàng gia rất sạch sẽ tươm tất, cho thấy cha mẹ hai cậu nhóc đã suy nghĩ rất kỹ và có sự chuẩn bị trước khi bỏ lại những đứa con của mình ở vương quốc Clover. Trong chương 233, người đàn ông ở nhà thờ đã nói rằng Juno chính là hy vọng cuối cùng của dòng họ Green Bellier mà không hề nhắc đến Asta. Với thân phận là hoàng tử, cha mẹ Juno hoàn toàn có thể đặt nhiều kỳ vọng lên con trai mình. Trước tình cảnh dòng họ Green Bellier bị lưu đày, họ để Juno ở Hage và hoàn toàn hợp lý khi coi Juno là hy vọng cuối cùng của gia tộc và nghĩ về viễn cảnh khi con trai trưởng thành sẽ tìm về cội nguồn, sau đó giải phóng Space. Nhưng với một cậu nhóc không có tí ma pháp nào như Asta thì sao? Lẽ nào cha mẹ Juno đặt số phận đất nước lên vai một cậu nhóc không có tí mana nào? Tại sao người đàn ông kia lại không hề nhắc đến Asta? Tuy nhiên nếu nhìn nhận kỹ càng hơn thì Asta thậm chí còn đóng vai trò quan trọng hơn Juno rất nhiều. Theo đó rất có thể Asta chính là nguồn sức mạnh chính để giải phóng Space, là những người đứng đầu một đất nước tôn thờ ma pháp hắc ám. Chắc chắn cha mẹ Juno hiểu rất rõ về những giao kèo với ma thần. Trước tình cảnh đất nước bị thế lực hắc ám xâm chiếm, cha mẹ Juno đã gửi hai cậu nhóc qua Clover với mỗi người một nhiệm vụ khác nhau. Với dòng máu hoàng thất Space chảy trong người, Juno có nhiệm vụ dẫn dắt người dân đánh bại Magicula và lên nắm quyền nếu kế hoạch đó thành công. Còn Asta đóng vai trò là nguồn sức mạnh chính để Juno thực hiện công cuộc giải phóng. Để làm được điều đó, rất có thể cha mẹ Juno đã thực hiện giao kèo với ma thần sở hữu sức mạnh triệt ma pháp. Theo đó, họ đồng ý ban cho ma thần này cơ thể một đứa trẻ, đổi lại hắn phải giúp họ tiêu diệt Magicula. Việc Asta không có ma pháp chính là điều kiện do chính ma thần Kun đưa ra. Rất có thể với sức mạnh triệt ma pháp thì một cơ thể con người thuần túy không có chút ma pháp nào là điều kiện thuận lợi nhất cho triệt ma pháp phát huy hết tiềm năng sức mạnh. Nhưng em đã biết khi ma thần đến thế giới con người, điều chúng khao khát nhất chính là một vật chủ mạnh mẽ và một cuốn sách cỏ 5 lá. Bên cạnh đó, ma thần là những sinh vật đến từ chiều không gian khác. Chúng vô cùng gian xảo và độc ác. Trước đây, ma thần tiền bối đã diệt chủng cả tộc Elf để tạo ra cỏ 5 lá từ Lich. Magicula đã xâm chiếm cả Space để hoàn thành mưu đồ bá chủ. Nhưng cho đến thời điểm này, ma thần trong Asta vẫn chưa có bất kỳ động tĩnh gì. Hắn đã xuất hiện bên Asta từ những ngày đầu của Black Clover, nhưng chưa bao giờ thể hiện bất cứ ý đồ hay mục đích gì liên quan đến việc biến Asta thành vật chủ của mình. Bên cạnh đó, trong trận đại chiến với tộc Elf, ma thần Kun dường như biết rất rõ về tên ma thần khẩu nghiệp và gọi hắn là tiền bối. Những điều đó cho thấy rằng ma thần bên trong Asta có xuất thân không phải là hạng soang. Thậm chí hắn có vẻ cao cấp hơn những ma thần trước đó, và đó là lý do vì sao cha mẹ Juno đã tự tin ký giao kèo với hắn. Cho đến thời điểm này, Asta và Kun vẫn đang có một cuộc hôn nhân hạnh phúc khi cả hai đang cùng đi đúng hướng giải phóng Space. Nhưng nếu giao kèo kia tồn tại thì sau khi tiêu diệt Magicula, Asta buộc phải chính thức trở thành vật chủ của ma thần Kun. Điều này cũng liên quan đến viên ma thạch trên sợi dây chuyền được để lại cùng Juno trong trận đại chiến với tộc Elf. Viên ma thạch này chính là chìa khóa mở ra con đường kết nối đến chiều không gian của ma thần. Nó cũng chính là vật gia truyền của dòng họ Green Bellier. Dựa vào công dụng của viên đá, nếu Asta thành công trong việc tiêu diệt Magicula thì rất có thể 4 vương quốc sẽ cùng nhau hợp lực sử dụng viên ma thạch này để mở con đường đến thẳng thế giới ma thần và tiêu diệt hoàn toàn những sinh vật hắc ám này. Đây là phương pháp triệt để nhất để loại bỏ hoàn toàn những lời nguyền nhảm nhí từ sức mạnh hắc ám. Chắc chắn đó sẽ là một trận chiến rất khốc liệt đấy. Trường hợp thứ hai đó là ma thần bên trong Asta sẽ chi phối lý trí mẹ nhà ta, sử dụng viên đá để mở cánh cổng kết nối đến không gian hắc ám, và con đường đó sẽ là thủ tục cuối cùng để biến Asta trở thành vật chủ của ma thần. Phía trước vẫn còn là một quãng đường dài với rất nhiều biến động, hãy cùng chờ đợi. Vừa rồi là những phân tích đánh giá về chương 233 Black Clover của Anime Wiki. Anh em cảm thấy sao về thân phận của Asta? Hãy để lại ở phần comment nhé. Xin cảm ơn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video sau.